Viên Hoài Anh lột xác ngoạn mục khi chạm mốc U50. Nhan sắc của biên tập viên Hoài Anh thay đổi rõ rệt, được đánh giá thượng quý bà. Cách đây ít giờ, Hoài Anh, biên tập viên quen thuộc trên sóng truyền hình VTV, bất ngờ trở thành cái tên được nhắc đến nhiều khắp các diễn đàn mạng xã hội. Nguyên nhân được bắt nguồn từ bộ hình cho thấy sự lột xác ngoạn mục về sắc tóc của cô. Biên tập viên Hoài Anh gây chú ý với nhan sắc trẻ trung, lộ dấu hiệu lão hóa ngược dù đã ngót nghét độ tuổi 44. Không những vậy, cô còn trưng dụng phong cách trang điểm đậm cùng đôi môi đỏ ấn tượng, tôn chọn những đường nét sắc sảo của gương mặt. Biên tập viên Hoài Anh diện trang phục ôm sát body, khoét sâu vòng một để lộ lấp ló núi đôi. Đây là lần hiếm hoi công chúng được nhìn thấy cô nóng bỏng đến thế. Trước đó, biên tập viên Hoài Anh thường trung thành với áo dài truyền thống hoặc váy áo kín cổng cao tường mang đậm hơi hướng thanh lịch, sang trọng. Đặc biệt, khả năng bán ảnh của biên tập viên Hoài Anh cũng được đánh giá 1/10 với những người mẫu chuyên nghiệp. Hoài Anh sinh năm 1980, quê gốc Hà Nội. Cô là người dẫn chương Tình Kiêm, biên tập viên cho nhà đài VTV. Biên tập viên Hoài Anh ghi điểm với khả năng dẫn dắt mượt mà, trôi chảy cùng chất giọng ngọt ngào, truyền cảm. Trong đề cử người dẫn chương trình truyền hình được yêu thích nhất vào năm 2008, biên tập viên Hoài Anh xếp vị trí thứ 2, đồng số phiếu với biên tập viên Vân Anh. Cô chịu thua thiệt sát sao trước người chiến thắng là biên tập viên Quang Minh. Đang là biên tập viên sáng giá cho chương trình thời sự 19 giờ, biên tập viên Hoài Anh bất ngờ thông báo tạm dừng. Cô chuyển sang làm việc tại một đơn vị khác. Sự việc này từng khiến mạng xã hội một thời xôn xao. Tên Việt Anh, tôi độc thân 6 năm nay, không yêu Quỳnh Nga. Trước khi nhận danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, Việt Anh liên tục phủ sóng màn ảnh nhỏ. Tuy nhiên, nam diễn viên tiết lộ từ nay khó nhận lời đóng vai nam chính, vai dài hơi vì muốn tập trung cho cuộc sống riêng. Nghệ sĩ ưu tú Việt Anh thừa nhận lẻ bóng gần mùng 5 tháng 6 năm nay, muốn sớm có bạn gái và đang đầu tư cho chuyện tình cảm. Tạm nghỉ đóng vai chính, mong có bạn gái. Vinh trong những nẻo đường gần xa là vai diễn đánh dấu sự trở lại của diễn viên Việt Anh sau khi nhận danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Thời gian này, anh nói chỉ có thể làm những vai nhỏ xinh xinh vì bận công việc khác ngoài nghệ thuật và muốn có thời gian để ổn định đời tư. Nghệ sĩ ưu tú Việt Anh không ngại nói về những câu chuyện phía sau hào quang của một nam diễn viên nổi đình đám từ khi 18, 20 tuổi. Anh thừa nhận độc thân khoảng 5 đến 6 năm nay, muốn tìm đến Đỗ Bình Yên, chỗ dựa về tinh thần. Tôi hy vọng trong năm nay hoặc muộn nhất là năm sau sẽ tìm được người bạn đời. Khi ấy tôi có thể đưa người ấy xuất hiện trước công chúng. Tôi cũng khát khao nắm tay một người con gái để đi dạo tối cuối tuần. Đó là điều bình thường nhưng mình chưa có được, nghệ sĩ ưu tú Việt Anh tâm sự. Anh khẳng định không có tiêu chí cụ thể cho người bạn đời, chỉ cần người đó mang đến sự bình yên, an toàn, sẵn sàng đồng hành vượt qua khó khăn. Diễn viên Việt Anh cho biết sẽ bỏ qua vấn đề về tuổi tác hay quá khứ, không quan tâm việc nửa kia từng kết hôn, có con riêng hay chưa. Nếu người ấy từng kết hôn hay có con càng tốt. Tôi nghĩ những người có sự từng trải, thiệt thòi sẽ cùng tần số với mình hơn. Trong cuộc sống, người thành công là biết cân bằng mọi việc. Có thời điểm tôi dành nhiều thời gian, tâm sức, hy sinh đời tư, gia đình để đánh đổi thành công trong công việc. Nghệ thuật đem đến sự thành công nhất định, nhưng về lâu dài tôi cần hướng đến mục tiêu cụ thể hơn, có giá trị về mặt tinh thần, nam diễn viên nói. Đó cũng là lý do anh vừa từ chối một vai nam chính trên Sóng Giờ Vàng do không thể thu xếp thời gian cho những vai diễn dài hơi như trước. Anh tâm sự, nghệ thuật đẹp, thiêng liêng nhưng cũng đến lúc tạm gác lại để theo đuổi những điều quan trọng hơn. Đến lúc ngoảnh lại, thấy mình được gì ngoài nghệ thuật hay chỉ còn sự cô đơn, lẻ bóng. Đạt được nhiều thành tựu trong sự nghiệp nhưng Việt Anh thú nhận đời tư không thành công. Số tôi chưa được may mắn, chưa tìm được người cùng nhịp đập với mình. Có lẽ tôi phải kiên nhẫn vì đã trải qua nhiều sai lầm, nam diễn viên nói. Việt Anh nói vui rằng nữ diễn viên nào đóng cặp với anh đều trở nên nổi tiếng hơn, khó mờ nhạt trong sự nghiệp. Nhưng anh cũng phải đối diện tin đồn tình cảm với bạn diễn nữ. Nam diễn viên coi đó là điều bình thường. Tôi có một nhóm bạn chơi thân, dễ bị gắn ghép trừ những người có gia đình. Mọi người cũng hay nhắc đến diễn viên Quỳnh Nga vì chúng tôi quá thân thiết, từng đổ vỡ, lại đang độc thân. Nhưng tôi và Quỳnh Nga chỉ đơn giản là anh em, đồng nghiệp, Việt Anh khẳng định. Hỏi Việt Anh lý do anh xuất sắc tìm kiếm nửa kia có phải do bố mẹ thúc giục, nam diễn viên tiết lộ phụ huynh gần như chưa bao giờ tạo áp lực chuyện riêng tư. Anh hiểu bố mẹ không mong muốn con mãi đơn côi, lẻ bóng. Tôi biết niềm đau đó, tuổi bố mẹ gần 80 rồi mà tôi chưa trọn vẹn. Tôi muốn làm một điều để các cụ yên tâm, anh nói. Học saxophone để đóng phim. Dù xác định tập trung nhiều hơn cho dự định cá nhân, Việt Anh vẫn nhận lời đóng một vai trong Những nẻo đường gần xa, bộ phim sắp lên Sóng Giờ Vàng. Đây cũng là lần hiếm hoi Việt Anh không đóng nam chính. Anh quan niệm không có vai diễn lớn hay nhỏ, miễn là có màu sắc và chất lượng. Lần đầu tôi làm vai thứ, hào hứng khi làm việc trong không khí nhiệt huyết cùng các diễn viên trẻ. Chắc chắn những bạn nữ trẻ lần đầu đóng với tôi sẽ run. Tôi hiểu nên chủ động giúp các bạn cân bằng trạng thái cảm xúc. Hồ Thị Trà là bạn diễn trẻ nhưng có sự nghiêm túc, làm việc chuyên nghiệp và tố chất khá nổi bật, Việt Anh nói về bạn diễn trong phim. Trong Những nẻo đường gần xa, Việt Anh vào vai giám đốc Vinh, một người bề ngoài lịch lãm, phóng khoáng nhưng đầy tâm cơ. Việt Anh tiết lộ mất 1 tháng rưỡi để học saxophone vì muốn vai diễn có yếu tố mới lạ.
Đây là vai có màu sắc riêng, nhiều điều mà các nhân vật khác chưa từng có, ví dụ như biết chơi nhạc cụ. Vinh là doanh nhân nên phải có sự tính toán, kể cả trong tình yêu. Khi nhận lời tham gia, tôi đề nghị đạo diễn và biên kịch có hướng điều chỉnh về việc xây dựng nhân vật, thêm thắt những màu sắc, tính cách, tài lẻ cho nhân vật. Nam diễn viên chia sẻ, trước khi nhận danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, Việt Anh liên tục phủ sóng màn ảnh nhỏ. Phim gần nhất Việt Anh tham gia là Cuộc chiến không giới tu IN. Anh nói không ngại xuất hiện trên truyền hình để khán giả nhãn mặt, nhưng khi dồn hết khả năng mà không đem được cảm nhận mới mẻ cho người xem thì nên dừng lại, nhường chỗ cho người khác.